chiếc giỏ xe chở đầy hoa phượng. Em chở mùa hè của tôi đi đâu? Chùm phượng vĩ em cầm là tuổi tôi 18. Thở chẳng ai hay, thầm lặng mối tình đầu. Có một thời áo trắng vô tư, hồn nhiên, cùng học, cùng chơi, cùng lắng nghe lời giảng thầy cô và ươm mầm khát vọng. Tập thể A3 chúng mình tụ hội từ muôn phương, thị trấn, Lam Sơn, Ngọc Liên, Quang Trung, Thạch Lập, Cao Ngọc để trở thành một gia đình dưới mái trường Trung học Phổ thông Ngọc Lặc. Chúng em xin cúi đầu cảm tạ thầy cô của mái trường Ngọc Lặc đã trang bị nền tảng tri thức, dạy chúng em hiểu thế nào là lẽ sống để tự tin vút bay vào bầu trời cao rộng, thực hiện ước mơ. Cảm ơn nhà trường đã mở rộng vòng tay chào đón chúng em trở về trong cuộc hội ngộ đầy xúc động. Cảm ơn thầy Điểm, thầy giáo chủ nhiệm vẫn chở che và bao dung chúng em như ngày nào. A3 thân yêu, từ mái trường này chúng ta đã lớn lên, đã ra đi và trưởng thành, để hôm nay lại trở về ngôi nhà chung với bao yêu dấu. 20 năm rời xa, về lại đây, về lại mái trường này, tất cả đều thân quen đến lạ. Mỗi người lại là cô cậu học trò 17, 18 tuổi. A3 ơi, chúng ta đã cùng nhau hội ngộ, sống bên nhau những phút giây đẹp nhất, cùng ôn lại kỷ niệm với những vui đùa, những trận cười vỡ òa, những cái ôm, cái bắt tay, những giọt lệ rưng rưng nơi khóe mắt. Cùng bước lên chuyến tàu kỷ niệm, mỗi thành viên A3 nâng niu những lắng đọng ngọt ngào theo dấu chân năm tháng, cùng tìm về những kỷ niệm tươi mới xanh non, hỏi han nhau cuộc sống hiện tại với những âu lo đời thường, chỉ mong muốn ai cũng hạnh phúc bình yên. Thời gian trôi bình thản qua mọi gặp gỡ và dạ biệt, gió vẫn thổi trên những hàng cây, nắng vẫn tô màu trong hoa lá. Mỗi thành viên A3 sẽ tỏa về muôn phương sinh sống và làm việc, nhưng trong hành trang cuộc đời hẳn không thể nguôi quên khoảng trời hoa nắng. Hôm nay mỗi trái tim cùng chung nhịp đập với bao nỗi niềm không thể gọi thành tên. Có ai đó đã nói thanh xuân như một cơn mưa rào. Dù bạn có từng bị cảm lạnh vì tắm mưa, bạn vẫn muốn đắm mình trong cơn mưa ấy lần nữa. A3 yêu thương, chúng ta đã bên nhau những năm tháng không ngờ. Chúng ta đã sống và gắn bó cùng nhau. Hãy bên nhau và yêu thương nhau mãi mãi, bởi chúng ta là một. Bao cánh hoa phượng rơi ngập đầy nắng vàng và
những chiều mưa ta cùng bước trên đường xưa. Đường xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi chốn ấy. Bao bạn thân khi xưa bên nhau, giờ đây còn lại mình ta. Nhớ thuở còn thơ tuổi đến trường, hồn nhiên trong trắng thật dễ thương. Những buổi chúng mình cùng tới lớp, ngắm lá hay bay dài dọc đường. Thuở ấy trong sáng thật ngây thơ, chẳng dám nói yêu, chẳng hẹn hò. Bắt gặp bạn nhìn tôi âu yếm, buổi tối bay đi hồn ngẩn ngơ. Chỉ trộm nhìn nhau thấy rồi thôi, chẳng cầm tay chẳng nói lời. Hôm nào vắng mặt không tới lớp, và những chiều mưa ta cùng bước trên đường xưa. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi chốn ấy. Bao bạn thân khi xưa bên nhau, giờ đây còn lại mình ta trong nỗi nhớ thiết tha. Đi xa về nơi trái tim, và còn lại trong ta những tháng năm dài nhớ về những thơ ấu kỷ niệm đã xa từ lâu. Giờ còn nụ hồng khi xưa ta tặng bạn em trong trang vở lưu bút này. Thế gian có đổi thay, tháng năm có phai, ta sẽ mãi nhớ đến nhau. Rằng lòng tôi vẫn thời ngày xưa dạy chúng tôi không còn trở lại nơi chốn ấy. Từng năm tháng chợt hiện trong ký ức. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về nơi phương trời. Cùng bao cánh hoa phương rơi ngập đầy nắng vàng, và những chiều mưa ta cùng bước trên đường xưa. Ngày xưa đó mãi bay xa, xa rời ta về nơi chốn ấy. Bao bạn thân khi xưa bên nhau, giờ đây còn lại mình ta. Nhưng giờ đây xa nhau mất rồi, bạn thân ơi, chưa.